Cô gái đã rõ ràng là có chồng rồi nhé. Nhưng anh chàng lại không muốn cô ấy đụng vào mình đâu. Vì trong lòng anh chàng, cô ấy mãi mãi là chị dâu của anh ấy mà. Giang Đình, chúng ta đã cưới nhau rồi mà. Có phải anh không muốn tôi đến gần anh không? Lục Giang Đình ngẩn người ra, lúc đầu anh chẳng nghĩ thế đâu. Nhưng nghe cô ấy nói vậy, hình như đúng là như thế thật. Anh luôn cảm thấy cô ấy là vợ của anh Vương Kiến Quân. Anh không nên làm như thế này. Giang Đình, mấy hôm trước, chẳng phải chính anh đã suy nghĩ thông suốt và cưới tôi sao? Tôi đâu có ép anh. Đúng vậy, rõ ràng là tôi tự nghĩ thông suốt mà. Vì thế tôi mới quyết định cưới. Không phải với Ngọc Giao, mà là cưới lúc nào cũng được. Cưới với chị Phương Cầm, tôi có thể đường hoàng chăm sóc bé Thần Thần, lo cho hai mẹ con họ. Coi như cũng là một kết quả tốt đẹp. Nhưng nếu sống đời vợ chồng với chị Phương Tình, sao tôi lại không chấp nhận nổi chứ? Trên người tôi còn vết thương đây. Chẳng có tâm trạng đâu. Chị Phương Tình trong lòng tức lắm, nhưng ngoài mặt vẫn tỏ ra rất thông cảm cho anh. Là tôi nghĩ nhiều rồi. Thôi được, anh còn đang bị thương mà. Giang Đình, tôi có hầm canh trong bếp, để tôi múc cho anh một bát nhé. Thôi, không cần đâu. Tôi đi đón bé Thần Thần về ăn cơm cùng đây. Bé Vương Thần đang chơi với mấy bạn nhỏ dưới lầu. Anh đi đón bé Vương Thần về để cùng ăn cơm. Ăn cơm xong, anh lại muốn đi. Chị Phương Tình vội giữ anh lại. Anh còn định về ký túc xá sao? Ừ, mai tôi phải đi làm. Nhưng chúng ta đã cưới nhau rồi mà. Anh đừng đi nữa, được không? Ở lại đây đi. Lục Giang Đình liếc nhìn chiếc giường nhỏ xinh. Thôi, để tôi về đi. Ở đây chật lắm, không ở nổi đâu. Chúng ta ba người có thể ở chung mà. Nhà người ta làm vợ chồng đều thế cả. Tôi còn bị thương mà. Để vài hôm nữa rồi tính nhé. Cuối cùng, anh Lục vẫn kiên quyết rời đi. Nhìn cánh cửa khép lại, chị Phương Tình không giữ nổi vẻ mặt nữa. Chị cầm cái bát trên bàn lên, nghĩ một lúc rồi lại đặt xuống. Bé Thần Thần đứng một bên, hơi sợ hãi nhìn mẹ mình. Thần Thần, con nhớ nhé. Sau này nếu chú Lục muốn đi, con phải tìm cách giữ chú ấy lại. Nhưng mẹ chẳng phải nói chú Lục phải đi làm để kiếm tiền cho chúng ta sao? Chú ấy đi làm ban ngày, không ảnh hưởng đến việc tối ở lại đây. Bé Vương Thần gật đầu, ngơ ngác hiểu mà không hiểu. Cô Lưu Lệ Ý dần dần bước ra khỏi bóng tối của việc bị chồng phản bội và ly hôn. Cô ấy bắt đầu thỉnh thoảng ra ngoài, quan tâm đến tiệm sách của mình. Chị Chu Ký, chị làm tốt lắm. Tiệm sách giao cho chị, tôi yên tâm lắm luôn. Tôi cũng chỉ cố gắng duy trì thôi. Còn nhờ cả các chị em cùng nỗ lực nữa. Bọn tôi đều mong sếp quay lại nè. Sau này tôi không quản tiệm nữa đâu. Nụ cười của ba người chợt tắt. Sếp, tiệm này chị không định mở nữa sao? Vẫn mở chứ. Cũng không phải tiệm lớn gì. Sau này chị giao cho em quản lý. Tôi phải giúp anh Bạch Quý đây. Bên anh ấy có nhiều việc nhà lắm. Cô Lâm Ngọc Giao cũng từng nghe anh Phó Hoài Nghĩa nói. Công ty và nhà máy bên đó không ít đâu. Nghe ý của anh ấy, có vẻ anh ấy quyết định kế thừa gia sản rồi. Trước khi xảy ra chuyện nhà họ Phan, cô còn nghe anh Phó Hoài Nghĩa nói ông chủ lớn của anh ấy vốn định bồi dưỡng con rể để kế nghiệp. Có thể tưởng tượng, nếu nhà họ Phan thật sự đổi con thành công, tương lai của anh ấy sẽ thê thảm cỡ nào. Anh Phó đi công tác gần nửa tháng mới về, trễ hơn dự kiến vài ngày. Khi cô Lâm Ngọc Giao gặp anh, cảm giác anh đen đi cả một vòng. Anh đi công tác ở đâu mà thế này? Chuyện này không nói cho em được. À đúng rồi, nhà cưới của chúng ta trang trí đến đâu rồi? Còn lâu lắm, mới xong phần điện nước thôi. Nửa tháng rồi mà chỉ mới xong điện nước. Một tháng nữa có xong hết được không? Chắc không xong đâu, mai tôi đi tìm họ. Không phải lỗi của họ đâu. Tại tôi yêu cầu chống thấm trần nhà cao quá. Thôi được, hy vọng trước khi cưới xong xuôi. Anh Phó Hoài Nghĩa chợt nhớ ra, lần đầu gặp nhà bố mẹ vợ, chẳng vui vẻ gì, không biết họ còn nhớ tôi không nữa. Nghĩ tới nghĩ lui, anh tranh thủ về trường cũ tìm cậu Lâm Bình. Anh học trưởng, anh khách sáo quá rồi. Anh đến thăm tôi là tôi vui lắm rồi. Sao lại nhận đồ của anh chứ? Mang về tự ăn đi nhé. Chị gái cậu đồng ý cưới tôi rồi. Cậu Lâm Bình cười tít mắt, chị tôi sắp lấy chồng rồi. Tháng sau tôi đến nhà cậu cầu hôn đây. Sao mà nhanh thế? Sao cậu cũng bảo nhanh? Rốt cuộc nhanh ở đâu chứ? Nửa năm sau tôi bận lắm. Chẳng biết bận đến bao giờ mới xong.
Nên là tôi phải tranh thủ cưới chị cậu trong nửa năm này. Thời gian gấp lắm, không được để xảy ra sai sót gì. Vì thế tôi mới cố ý chạy đến đây tìm cậu. Chắc cậu cũng không muốn chị cậu bị chậm trễ, đúng không? Vậy để chị tôi. Cậu nên giúp tôi một tay chứ. Anh muốn tôi giúp thế nào đây? Anh gấp gáp thế này, tôi còn chẳng kịp uống rượu mừng nữa. Uống được chứ, ở quê sẽ tổ chức. Bên này cũng sẽ làm một bữa nhỏ mà. Vậy thì được đấy. Vậy cậu nói đi, lần đầu đến nhà cậu, tôi nên làm gì? Tôi biết gì đâu. Tôi có cưới vợ bao giờ đâu. Lần đầu đến nhà, tôi phải mang gì đó chứ. Cậu xem tôi mang gì thì hợp. Tôi biết gì đâu. Tôi có đến nhà gái bao giờ đâu. Này anh học trưởng, anh tìm tôi chắc là hỏi nhầm người rồi. Đừng nói là đến nhà gái cầu hôn. Tôi còn chưa nắm tay con gái bao giờ nữa. Thằng nhóc này sao cứ cả giỡn thế nhỉ? Vậy cậu nói đi, bố mẹ mình thích gì? Anh còn chưa đi cầu hôn nữa. Bố mẹ tôi đã đồng ý chưa mà? Cứ gọi là bố mẹ mình. Bố mẹ tôi là bố mẹ tôi. Chẳng liên quan gì đến anh. Sao cảm giác thằng em vợ này có ý kiến với tôi thế nhỉ? Cứ như nhìn tôi không vừa mắt ấy. Trước đây tôi có hỏi cậu rồi. Tôi nhớ cậu ủng hộ tôi theo đuổi chị cậu, đúng không? Đúng là có chuyện này. Nhưng khi anh thật sự theo được, trong lòng cậu Lâm Bình có cảm giác khó tả. Cậu mong họ thành đôi, nhưng lại thấy người đàn ông sắp mang chị cậu đi chẳng thuận mắt chút nào. Tôi đâu có nói không đồng ý. Vậy cậu cứ nhìn tôi như không muốn tôi tốt là sao? Có sao? Có à? Không có đâu. Chắc chắn không có mà. Tôi chỉ thấy thôi. Chuyện này nhanh quá. Hai người quen nhau được bao lâu đâu? Có hiểu rõ nhau không? Anh có khi nào chỉ là nhất thời hứng thú? Lỡ vài ngày sau tỉnh táo rồi lại đổi ý thì sao? Chuyện này với đàn ông thì chẳng sao. Nhưng với phụ nữ thì ảnh hưởng lớn lắm. Nhất là chị tôi đã hủy hôn một lần rồi. Nếu lần này lại hỏng, anh có nghĩ đến chuyện sẽ tệ thế nào với chị ấy không? Không phải tôi bên chị tôi đâu. Nhưng tôi nói thế này là thực tế, đúng không? Chúng tôi đã cùng mua nhà rồi. Nói rồi, anh lấy ra một tấm ảnh. Chính là ảnh giấy chứng nhận nhà cưới của họ. Thành ý này đủ chưa? Tiền là anh chi đấy. Tôi chẳng có nhiều tiền thế. Hơn 3 vạn lận đấy. Chị cậu góp hơn 1 vạn. Thành ý này đủ chưa? Cậu xem tôi có nghiêm túc không nào, cậu Lâm Bình? Cậu vội gật đầu lia lịa. Vậy cậu xem bố mẹ mình thích gì nào? Lần đầu tôi đến nhà, nên tặng gì thì tốt, cứ đặt tấm ảnh này trước mặt họ là đủ rồi. Tôi không định nói chuyện này. Tôi phải dùng thành ý để cầu hôn. Đây chính là thành ý rồi còn gì. Thôi, đừng cãi nữa. Giúp tôi nghĩ cách đi. Nghĩ kỹ xem tôi nên đến nhà thế nào. Anh mang 2 cây thuốc lá, 2 chai rượu. Nếu có điều kiện thì thêm một cái khửu heo nữa là ổn ngay. Hả? Khửu heo? Sao lại mang khửu heo? Có gì đặc biệt à? Tôi cũng không biết nữa. Chắc là phong tục bên chỗ chúng tôi, được chứ? Được, tôi nhớ rồi. Vậy bố mình thích hút thuốc gì? Uống rượu gì? Anh đừng quan tâm bố thích gì. Cứ mua thuốc lá với rượu bán chạy ở Nam Thành này. Loại bố chưa thấy bao giờ, làm bố bất ngờ là được. Thấy anh ấy thành tâm thế. Ngày nghỉ hôm sau, cậu Lâm Bình lấy tiền tiêu vặt ra, xa xỉ một phen. Gọi điện về nhà. Anh rể sắp đến nhà cầu hôn rồi. Bố mẹ chuẩn bị đi nhé. Chị con sắp cưới bạn trai rồi. Nhà cưới họ cũng mua xong rồi. Tháng sau người ta đến nhà mình cầu hôn đấy. Nghỉ cưới cũng xin xong xuôi rồi. Trời ơi, chuyện lớn thế này. Chị con chưa nói gì với bố mẹ sao? Con bé này chẳng nói gì cả. Bố mẹ chỉ biết nó có bạn trai. Còn lại chẳng biết gì hết. Chị con là người có chủ kiến. Chủ kiến cái gì mà chủ kiến? Mắt nhìn người của nó kém lắm. Trước đây chọn cái anh Lục Giang Đình đã chẳng ra gì. Giờ bạn trai mới này bố mẹ cũng chẳng quen. Mẹ con tưởng hai đứa ở xa nhau, chưa chắc thành. Nên mẹ cũng chẳng nói gì. Giờ sắp cưới rồi, trời ơi. Cũng chẳng biết có ổn không nữa. Bố mẹ còn dám nói chị con. Chị ấy còn nhỏ, không hiểu chuyện, bố mẹ cũng không hiểu sao. Anh Lục Giang Đình là do chị ấy tự chọn chắc. Bố mẹ thấy anh Lục Giang Đình không ổn. Sao không nói sớm với con? Thằng nhóc này,
Mày dám dạy đời mẹ mày hả? Con chỉ nói lời công bằng thôi. Anh Lục Giang Đình làm gì có lỗi. Trước đây bố mẹ đâu có nói anh ấy không được. Còn nhắc đến anh ta làm gì? Nói mẹ nghe, bạn trai mới của chị con thế nào? Con thấy cũng tốt lắm. Họ mua nhà cưới rồi. Căn nhà hơn 100 m². Còn đứng tên chị con nữa cơ. Hơn 100 m², đứng tên chị con. Mất bao nhiêu tiền thế? Hơn 3 vạn lận. Hai người sốc đến mức nửa ngày không nói nên lời. Nhà trai chi tiền à? Chị con và anh rể có bản lĩnh lắm. Họ tự mua đấy. Chị con góp hơn 1 vạn. Anh rể góp hơn 2 vạn. Chị con có hơn 1 vạn sao? Có chứ, chị ấy viết lách kiếm tiền giỏi lắm. Lâm Bình này, con học bao nhiêu sách? Sớm biết thế đừng vào trường quân sự. Cứ như chị con, đi viết sách là được. Thiên hạ người đọc sách nhiều thế. Sao họ không đi viết? Mẹ nghĩ họ không muốn à? Thằng nhóc này. Mày dám cãi mẹ làm gì? Mẹ không hiểu nên mới nói thế. Thì con đang giải thích cho mẹ đây. Thôi được. Nói nhanh đi, bạn trai chị con là người thế nào? Con không nói rồi sao? Mẹ tự suy nghĩ đi. Nếu anh Lục Giang Đình có số tiền này, anh ta sẽ làm gì? Mua nhà cho chị Phương góa phụ. Thế là rõ rồi còn gì. Vậy con nói xem chị con, so với anh Lục Giang Đình thì thế nào? Cũng tốt lắm. Người ta xấu không? Không xấu, còn đẹp trai hơn anh Lục Giang Đình. Thật hay đùa đấy? Thật mà, mẹ hỏi gì kỳ thế? Con lừa mẹ làm gì? Cũng không chắc đâu. Nếu anh rể con hào phóng thế, có khi nào anh ta mua chuộc con không? Mẹ nói đúng đấy. Thằng nhóc này cứ bênh anh ta mãi. Chắc bị mua chuộc rồi. Mẹ đừng làm dối lên nữa được không? Đó là chị ruột của con. Con mà vì mấy đồng lẻ bán rẻ chị ấy chắc. Bố mẹ yên tâm đi. Con nói toàn sự thật. Hơn nữa, bảo con nói dối chỗ khác thì thôi. Chuyện người ta không xấu, con lừa bố mẹ được sao? Người ta xin nghỉ cưới xong rồi. Tháng sau sẽ đến cầu hôn. Đến lúc đó bố mẹ gặp người ta là rõ ngay. Video này được tài trợ bởi ứng dụng Anand PC thần kỳ. Được Anand PC chính thức tài trợ. Gợi ý ứng dụng Anand PC thần kỳ. Vì gần đây đang chuyển nhà, cứ hay phát hiện ra bao nhiêu món đồ mới tinh không dùng đến. Chẳng biết xử lý thế nào. Thật ra đơn giản lắm. Cứ đăng lên Anand PC là xong. Giờ còn có chức năng đăng bán bằng ai và ký gửi. Mua bán trên Anand PC tiện hơn bao giờ hết. Tôi đã thu lại được mấy ngàn rồi. Anand PC đúng là thần kỳ thật. Anh chàng ở ngoài kia dây dưa với cô gái khác, quan hệ mập mờ không rõ ràng. Thế là vị hôn thê hủy hôn với anh ta. Giờ nghe tin vị hôn thê sắp cưới. Anh. Hôm đó, anh Phó Hoài Nghĩa tan làm, bị anh Lục Giang Đình chặn dưới cây ngô đồng. Anh xin nghỉ cưới à? Ừ, sao thế? Anh cũng sắp cưới cô Ngọc Giao rồi à? Ừ, đến lúc đó anh với chị Phương Cầm đến uống rượu mừng nhé. Cô ấy đồng ý rồi à? Chẳng phải chuyện hiển nhiên sao? Giờ là xã hội pháp quyền. Cô ấy không đồng ý. Chẳng lẽ tôi đi lừa cưới được chắc? Tôi không mất mặt thế đâu. Anh cố ý nhấn mạnh hai chữ lừa cưới, như một cái tát vào mặt anh Lục Giang Đình. Anh Lục Giang Đình lập tức như cột bóng xì hơi. Cả người mất hết tinh thần. Ơi ơi không chịu nổi. Tốt lắm, anh đối xử tốt với cô ấy nhé, yên tâm đi. Tất nhiên tôi sẽ đối xử tốt với cô ấy. Anh Lục Giang Đình nhìn anh Phó Hoài Nghĩa rời đi. Vẻ phong độ ngời ngời. Đó là dáng vẻ của người chiến thắng. Còn kẻ thua cuộc thì như một bãi bùn lầy. Có lẽ để trốn tránh, anh Lục Giang Đình mãi không về trấn Trần Sơn. Lấy cớ công việc bận, yên tâm ở lại ký túc xá. Chị Phương Tình cũng chẳng làm gì được anh cứ nghĩ về người ta làm gì mãi thế. Anh cưới rồi, người ta cũng sắp cưới. Sau này sống tốt cuộc đời mình không được sao? Chị nói đúng. Sống tốt cuộc đời mình là được. Tôi không nghĩ nữa, không nghĩ nữa. Lời thì nói thế, nhưng nhìn dáng vẻ anh, chẳng nghe vào câu nào cả. Hoặc là anh chẳng làm được. Trước đây anh chăm sóc mẹ con chị Phương Tình. Anh thật sự không biết điều đó sẽ làm tổn thương vị hôn thê sao? Anh Lục Giang Đình đau lòng cả đêm. Hôm sau đi làm với đôi mắt thâm quầng. Anh Nghĩa, hôm qua anh lại bắt nạt anh Lục Giang Đình à? Nói tiếng người đi.
Hôm qua sau khi nói chuyện với anh dưới cây ngô đồng, về anh ấy như mất hồn ấy. Tôi thấy mắt anh ấy đỏ hoe, như vừa khóc xong. Anh nói xem, có phải anh bắt nạt người ta không? Xéo đi, thời gian trôi nhanh thật. Chớp mắt đã đến ngày sắp cùng cô Lâm Ngọc Giao về quê nhà. Mai họ phải đi rồi. Hôm nay chị Chu Tĩnh bảo cô Lâm Ngọc Giao về sớm. Đồ đạc cần chuẩn bị, nhà cửa cần dọn dẹp, đều cần thời gian cả. Em cứ yên tâm về đi. Tôi với chị Nhất Hoàn lo được. Đồ đạc hết rồi. Sáng mai đi luôn. Chị Chu, em xin nghỉ về quê. Mấy ngày này chị và chị Lưu phải vất vả rồi. Không sao, không sao. Trước khi em đến, cũng chỉ có hai chị lo liệu thôi. Hồi đó có sếp ở đây mà. Em cứ yên tâm đi. Chắc chắn lo được. Họ còn chưa biết lần này cô Lâm Ngọc Giao về quê. Nếu suôn sẻ là sẽ cưới luôn đấy. Họ chỉ nghĩ anh Phó Hoài Nghĩa đi cùng cô ấy về cầu hôn thôi. Sáng hôm sau, anh Dịch Vân Thạc lái xe đưa cả hai ra sân bay. Máy bay hạ cánh chưa tới trưa đâu. Hai người còn chưa ăn gì, đã vội vàng chạy thẳng về nhà cô Lâm Ngọc Giao. Sắp đến chưa anh? Sắp rồi, em nhìn kìa, làng phía trước rừng tre chính là nhà mình đó. Anh Phó Hoài Nghĩa trông cứ như muốn nói gì lại thôi. Có phải anh đang vội đi vệ sinh không? Mình đi nhanh lên nào. Không phải, thế là sao chứ? Anh không phải đang hồi hộp đấy chứ? Giờ thì em hiểu cảm giác khi anh theo em về gặp gia đình em rồi. Thế em nghĩ anh muốn rút lui à? Đùa gì thế? Ngọc Giao, em nói xem bố mẹ mình có còn nhớ anh không? Họ từng gặp anh rồi, mà còn không vui vẻ gì đâu. Trước khi đến, anh còn nghĩ chẳng phải chuyện to tát. Sao giờ sắp đến nơi rồi? Nghĩ lại chuyện đó, anh lại thấy sợ thế không biết. Mẹ em chắc là nhớ anh, nhưng bố em thì có lẽ quên rồi. Bố em gặp người 3 năm lần, chưa chắc đã nhớ nổi đâu. Họ sẽ không đuổi anh ra ngoài chứ? Không đâu, chỉ là hiểu lầm thôi. Giải thích một chút là ổn ngay mà. Lẽ ra anh nên đến trước. Hoài Nghĩa, sao anh không nói nên đi chỉnh sửa dung nhan trước đi? Chỉnh sửa, trang điểm, hóa trang lộng lẫy như cây bằng ấy. Giờ còn kịp không? Không kịp nữa rồi. Đi thôi, chàng rể xấu xí cuối cùng cũng phải gặp người ta. Chẳng mấy chốc đã đến sân nhà cô Lâm Ngọc Giao. Lúc này, bác Lâm đại vị một tay cầm con cá, tay kia xách miếng thịt. Bố à, Ngọc Giao về rồi đây. Ừ, bố đây. Con giúp bố xách nào. Thôi, không cần đâu, anh chàng này. Chắc là chàng rể tương lai đây hả? Bố gọi thế luôn rồi à? Thì cũng tốt, trước đây bố còn lo anh chàng này trông không được ổn. Giờ nhìn thì thấy anh chàng này khá lắm. Thậm chí còn trông sáng sủa hơn anh Lục Giang Đình. Ôi, đi đường xa chắc mệt lắm hả? Đi nào, vào nhà để mẹ con nấu cho bát trứng luộc nhé. Bố vợ đúng là không nhận ra anh thật. Anh Phó Hoài Nghĩa khẽ thở phào nhẹ nhõm. Theo họ bước vào nhà. Mẹ Diệp Liên, Ngọc Giao đưa chàng rể về rồi này. Mong mời chàng rể vào nhà ngồi đi. Mẹ ra ngay đây. Anh Phó Hoài Nghĩa nghĩ mẹ vợ sắp ra ngay, mà bản thân vẫn chưa chuẩn bị tâm lý xong. Trông căng thẳng thấy rõ. Bố, nhà vệ sinh ở đâu à? Bác Lâm đại vị vội dẫn anh ra sân sau tìm nhà vệ sinh. Mẹ Diệp Liên xử lý xong lò sưởi trong nhà tắm, bước ra, chỉ thấy cô Lâm Ngọc Giao đang sắp xếp đồ đạc. Mẹ Diệp Liên nhìn quanh, nhìn một vòng chẳng thấy chàng rể đâu. Mẹ ơi! Mẹ đây, mẹ đây! Mẹ thấy con rồi, bạn trai con đâu? Bố dẫn anh ấy ra sân sau đi vệ sinh rồi ạ. Vậy mẹ đi luộc trứng đây. Lát anh ấy ra là ăn được ngay. Mẹ còn chưa gặp người ta nữa. Đã luộc trứng rồi. Không sợ hối hận sao? Ở chỗ nhà mình, luộc trứng cho chàng rể mới đến là truyền thống. Nếu ưng thì luộc một bát trứng cho anh ấy ăn. Không ưng thì chẳng được ăn đâu. Chắc là không sai đâu. Mẹ không cần nhìn cũng biết là không sai. Sao mẹ nói thế? Cậu Lâm Bình kể với mẹ rồi à? Thấy cô ấy đoán ra rồi. Mẹ Diệp Liên chỉ biết cười gật đầu. Đúng là cậu Lâm Bình kể với mẹ hết rồi. Mẹ nghe thấy đáng tin lắm. Trốn được mùng 1, không trốn được rằm. Anh Phó lấy cớ vào nhà vệ sinh một lúc, tự trấn an bản thân một phen.
nhưng cuối cùng vẫn phải bước ra. Đối mặt với mẹ Diệp Liên, mẹ ơi, sau lưng vang lên giọng một chàng trai lạ. Mẹ Diệp Liên trong lòng vui như mở hội. Quay lại nhìn chàng rể vừa từ nhà vệ sinh ra. Chàng rể mới toanh này, rồi nhìn thấy mặt anh ấy. Nụ cười trên mặt mẹ Diệp Liên lập tức cứng lại. Là anh sao? Hỏng bét rồi. Mẹ vợ nhận ra ngay tức khắc. Mẹ, là con đây. Lâu quá không gặp mẹ ạ. Sao lại là anh chứ? Bác Lâm đại vị đứng bên cạnh ngơ ngác chẳng hiểu gì. Sao mẹ Diệp Liên lại quen chàng rể thế nhỉ? Chẳng phải nói chàng rể là người ngoại tình sao? Chắc là lần đầu đến đây chứ?